Càng yêu càng lớn càng xinh. Đúng là hoa khôi của làng. Trước sau gì em cũng là người yêu của tao. Chỉ cần nhìn phía sau là chắc chắn Hà thích tao. Đừng có bốc phét. Em mới thích tao. Tao. Chào Hà. Dạ. Anh có món quà tặng em. Cảm ơn anh. Vậy em làm bạn gái anh chưa? Bỏ đi bà húp. Thế trả quà đây. Anh hẹn em ra đây có việc chi? Em thấy nơi đây lãng mạn chứ? Dạ không ạ. Tính anh không thích nói nhiều. Một là yêu anh, hai là nằm đây. Chị ơi, chị ơi. Nhờn với bà. Nhìn thằng Quang kìa. Em là người yêu anh nhá. Anh có gì mà đòi yêu tôi? Mà anh đi nghĩa vụ, lên đường bảo vệ tổ quốc. Em đồng ý. Nhìn đẳng cấp của cao thủ chưa? Anh đi đây. Em sẽ chờ anh. Mày về rồi. Chúc mừng. Hà đâu? Tao nhớ nàng quá. Kia rồi. Hà ơi. Hồi đó thằng Huy nó không cưa Hà, mà nó cưa hẳn bố của Hà. Bạn nào với con? Dạ. Cao thủ không bằng tranh thủ.